Khi chúng ta xoay cổ, các bao khớp sẽ bị giãn ra. Tình trạng này sẽ khiến cho lớp dịch khớp nằm trong bao khớp sản sinh ra các bong bóng khí. Chúng sẽ vỡ ra và tạo âm thanh rất khi áp lực hạ xuống dưới mức thấp nhất. Nhưng khi ta vặn xoắn cổ với một lực mạnh và nhanh, rất có khả năng dễ bị rách thành động mạch bên trong. Những trường hợp hiếm hoi sẽ tạo thành một lực cản hình thành cục máu đông, làm kém lưu thông máu rõ rệt. Và từ từ, cục máu đông sẽ di chuyển đến não bộ của bạn, từ từ phát triển bự lên và dẫn đến khả năng đột quỵ. Cho nên, ai mà đang đau cổ thì không được bẻ cổ, và vào bệnh viện để các bác sĩ kiểm tra để chuẩn đoán chính xác nhé. Nếu bạn biết thêm được một kiến thức thú vị, hãy follow kênh để mình có thêm động lực ra thêm nhiều video kiến thức thú vị nữa nhé. Cảm ơn các bạn.